Ok, hello, xin chào các bạn, mình là Hòn là 45 Game Morning. Hôm nay mình sẽ chơi Beast One Sờ buông lấy tờ. Giờ mình sẽ bán mặt thôi, nãy giờ mình đào full rồi. Nhanh lên, let's go. Không biết bạn mình đâu rồi ta. Đâu rồi. Mình muốn quay clip này là để mình dẫn các bạn đi chơi cùng bạn ấy. Đây tối bạn ấy kế bên xe buýt luôn kìa. Đấy. Và mình là chính giữa. Nhanh lên nào, có chữ gì. Xịt tính ra trong server này là mình nhỏ nhất luôn. Bạn mình đâu rồi nhỉ? Ok, mình đang nói chuyện với bạn mình. Rồi chắc như đây đủ rồi, mình đi thôi. Để mình xíu. Ok, mình sẽ có chỗ đó. Để coi bạn mình có đó không nha. Đây phải là mình. Không. Bạn mình nó tiêu rồi. Bạn mình đâu rồi nha. Thôi mình cài vài thứ cho bạn xem. Từ. Để stream coi. Thanh niên có trên này không? Hello. Không có đâu rồi. Không có đây chắc trên kia rồi. Bữa mình lên trên này. Các bạn nhớ ủng hộ mình nha. Giờ mình sẽ lên này xem con thanh niên có trên chảnh không. Nhanh lên. Lát quá đi. Mình sẽ cắt đoạn này. À mà thôi. Mình sẽ bay xuống. Trời ơi, bay xuống như một vị thần. À bạn ấy đây rồi bạn. Ok các bạn, đây là bạn mình. Chào các bạn.
Thanh niên đó làm gì trời? Ok, để xem. Ok, giờ mình một lá burger. Mình gần đủ tiền chính rồi. Hay quá đi. Mà thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên share và subscribe, comment ở phía bên dưới nha. Like và ok, cảm ơn các bạn nha. Bây giờ thì bye bye.